Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung tín đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tin chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự lý khổ đạp lạc, thất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Ula Hudi San Miao San Puto Xie. Namo Tạc Đạc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tỏa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao ba bai jian wan jie nan cao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai chen zhi yi. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Địa Tạng Bồ Tát, Sư Phụ Sang Trần,各位 Bhikkhu ni, 各位 Sang Chư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 16th of July, 2011, in Rosemead, California. We're lecturing on the Earth Store Bodhisattva towards the end of the sutra. We're on slide 1467, discussing the 28 benefits of maintaining this sutra. Đang bàn về 28 cái lợi của trì cái kinh này. Someone translating into Chinese for at all? Okay, very good. Disasters will be eradicated. Number 19. Chư hoành tiêu diệt. Disasters are huan or hẳn in Chinese are basically things that are unexpected. Những cái chuyện mà nó bất ngờ, nó ngoài cái ý nó xảy ra, là will be eradicated. Nó bị loại ra. Why do we suffer unexpected disasters? Tại sao mình bị những cái hoành, những cái chuyện không tốt nó xảy ra bất ngờ? Why is that? One of the reasons that they will be eradicated is because this Earth Store Sutra spells out very clearly what's wrong and what you expect could happen to you when you do something wrong. Kinh Địa Tạng nó hay chỗ nó rất giản dị, nó giảng cho mình rõ ràng lắm. Là khi mình làm cái nghiệp, tạo cái nghiệp gì đó, mình sẽ lãnh cái quả đó, có khổ đó. Okay. Thành mình biết như vậy, thành mình bớt làm bậy. So the more you read this sutra, the less likely you are to create offenses. Okay?
People create offenses because they don't know better. Những người ta thường chúng sanh mà tạo nghiệp tại vì không có biết, không có ngờ rằng cái nghiệp mình tạo nó có thể có hậu quả nó nặng nề như vậy. They don't realize that the consequences of their action could be pretty significant. They could bring on a lot of suffering. Okay, and with that kind of mindset, với cái tâm mình như vậy, okay, you refrain from doing harm. Biết như vậy thì cái tâm mình nó bớt làm ác. Okay, when your mind refrains from doing evil, from creating offenses, nếu cái tâm quý vị mà của tâm quý vị muốn tránh tạo nghiệp, muốn tránh làm ác, okay, then naturally good things, bad things will happen to you. Nếu trường hợp như vậy thì những cái chuyện mà nó xấu xa nó không xảy ra cho quý vị. People do not seem to realize that bad things happen because you draw upon them. Chúng sanh không biết rằng những cái mà nó không tốt nó xảy ra cho mình, tại mình tự kêu nó tới. You draw them to you. You draw these troublemakers to you. That's why bad things happen to you. Cái vị không biết rằng, không ngờ rằng những người thường không biết rằng cái chuyện nó xảy ra không tốt cho mình là tại vì mình cái tâm mình nó không tốt, thành những cái thành phần nó không tốt nó mới tới mình, nó thích tới gần thân cận mình. All the troublemakers want to draw near you because you have a different, you have a not good frame of mind. Tại vì tâm quý vị nó không được tốt, thành những cái tuổi làm bậy nó xích muốn tới thân cận quý vị. In fact, when your mind is bent on doing no good, như cái tâm quý vị mà không muốn làm tốt, it's dark, nó tối tăm, and that's draw the yin energy. Nó tối tăm như vậy thành nó thu hút những cái thành phần nó cõi âm nó tới. Okay, and when those guys hang out, bad things happen to you. Tụi nó tới á, là chuyện không tốt nó xảy ra cho mình. There is a saying that the French, what happened to Ước? He's gone already. Ước is left already. Oh, my French, Vietnamese, my Vietnamese French. Vietnamese French. Yeah. Cái ông này người Việt nhưng đều gốc Tây. The Frenchman has a saying. He says, dis-moi qui est ton ami, je dirai qui tu es. Người Tây có cái câu, người ta nói là tell me who your friend is, I tell you who you are. Okay. You are judged by the company you keep. And disasters, again, going back to the point, disasters occur because you are in a company of troublemakers. Quý vị, cái chuyện nó không tốt xảy ra cho cái bản thân mình là tại vì cái tâm mình nó không tốt. I was told, I can't mention names, but I can tell you a funny story. A few months ago, a person came to the temple because this person here is being pursued on a court of law. Một thời gian trước có một người tới chùa tại vì bị người ta kiện tụng. And this person is going out, is going crazy because the pressure is too much. The opponent is bent on inflicting a lot of pain and suffering. Cái người mà đối tượng đó, người ta kiện tụng tại ta muốn làm hại người này, nhất định làm hại người này. Okay. And I remember the first time
this person came. We had a private meeting in the office behind me. Close the door. Thành người tới lần đầu tiên cách đây một thời gian trước thì muốn gặp riêng nói chuyện tôi về cái chuyện này. As soon as I started, tears came out. Mới nói được một vài câu là nước mắt chảy ròng ròng. And this is why I always have Kleenex in my office. Okay. Từ đó về sau là khi nào trong office tôi cũng có cái giấy tissue để mà chùi nước mắt. Okay, I want to advertise you. Say I'm very customer oriented, user friendly. Okay, nói cho quý vị biết. Tại này tới và gặp nói chuyện tôi có quyền khóc, tại vì có sẵn giấy để mà chùi nước mắt rồi. So now I'm prepared for all the tears in the world. It seems funny because a few months ago, it seems like every time a new person comes along, it's all tears, and so I said, I'm going to have a big box of Kleenex, and that's it. I have one in my van as well, just in case I run out. See, anyway, has been going on for a long time. Cái người này là theo cái tôn giáo khác mà bị kiện tụng từ lâu rồi. It's been being sued, been taken to a court of law for a long time, and this person is losing, đang thua nữa. Okay, and after a few months of studying, at our temple, sau một vài tháng tu ở chùa này, I'm told recently that the thing was settled, everything was improved, the family felt better, everything was fine. Thì sau một thời gian tôi mới khám phá ra là có người mới báo cáo tôi là cái chuyện kiện tụng đó bỗng nhiên nó được giải quyết, bỗng nhiên gia đình con cái này nó tốt hơn nữa. The point I'm trying to make is this. This person's mindset improved tremendously. Ý tôi nói như vậy này, cái tâm người này rất là tiến bộ trong thời gian này. Okay. It's important to keep your mental frame of mind free from all the negativity that you experience because someone gives you a hard time. Cái quan trọng nhất khi mà người ta hành hạ mình, người ta dày vò mình, cái quan trọng nhất quý vị đừng có giận. Do not get angry. Do not feel, do not resent it. Đừng có giận, đừng có muốn trả thù. Okay? Take it as the opportunity for us to build our character. Người ta càng khó mình chừng nào thì cái cơ hội cho mình để mà mình huấn luyện cái sự nhẫn nại của mình nó tốt hơn nữa. Okay? I know that because I want to tell you that, but don't try to give me a hard time because I do get upset. And when I get upset, you do not want me to get upset. I can assure you of that. In my entire life as a monk, I have yet to get upset yet. But if you push me too hard, you see what I'm capable of. Never mind, it's a threat. So I'm telling you is that it comes with the territory. If you want to improve your kung fu, you need to take a lot of abuse. Thực thật là quý vị như vậy này, quý vị thực sự muốn tu là phải chịu bị dày xéo. The more hardship you face, the more your kung fu increases, the more wisdom you unfold. Quý vị càng khó khăn chừng nào thì cái công phu quý vị càng ngày nó càng tăng chừng đấy, và càng cái trí huệ của quý vị càng ngày nó càng mở ra chừng đấy. I talked to a left home person, and I was told that
these Los Angeles Buddhist disciples are so mean. Có người nói với tôi, người sư gia nói với tôi, tại sao mấy cái người Phật tử ở đây sao mà họ ác như vậy? They're ungrateful, không biết ơn. They're not respectful, không biết lễ phép. And they mean like hell, and they're so evil. Và họ ác dễ sợ, họ ác không thể tưởng được. And I said, that's why we're here in California and not in Northern California. Vậy tôi mới nói, bởi vì mình mới ở dưới Nam Cali chứ không phải Bắc Cali. Tại vì Nam Cali là nó khó khăn hơn nhiều. It's much more difficult here. Much more difficult than, let's say, in Japan, in China, in Taiwan, in Vietnam, in Thailand, you name it. It's so difficult to teach Buddhism here. Quý vị biết không? I'm digressing here, but because this is I need to understand this. Yes. But that's why it's so much more useful, isn't it? You need it so much more here. It's mutual. It's mutual. Yeah. I'm telling you this. I'm telling you this because I'm coming to the point. Tại vì như vậy nè, cái chỗ Bắc Nam Cali này nó hỗn loạn quá đi. It's chaotic here. It's crazy here. Okay. And because of these difficult circumstances, it serves both ways. Hai cái trường hợp này cho quý vị thấy, hai bên đều khó khăn hết. Because people are confused. So if we don't save them, we don't try to help them, who will? If people says, I'm going to go somewhere where people respect me, people like me, people support me, where I'm better, I can help more people, then who's going to help these people who no one wants to help? Tại vì nếu như quý vị nói, tôi đi mấy cái chỗ khác mà nó tử tế với tôi hơn, Phật tử nó lễ phép với tôi hơn, nó ủng hộ tôi hơn, nó biết ơn với tôi hơn, nó biết cái sự quan trọng của cái việc tôi làm hơn á, thì nó còn có lý cho tôi. Tại sao tôi tới cái chỗ khó khăn là làm cái gì? Tôi hỏi nếu như vậy đi mấy chỗ mình không cứu những người này thì ai cứu họ bây giờ? Because everyone has the same reaction. You ain't worth it. I tell you. For most of us sitting here, look at you ain't worth it. I'm telling you, you ain't worth it. In the camera. If you have that kind of attitude, okay, then it says a lot about you. Nếu mình có cái thái độ như vậy, cho mình biết là cái căn cơ mình tới chừng nào. Okay? Our brand, our kind of cultivation is that we know it's hard, but we keep on trying. We fail, we keep on trying, we don't quit. Tôi nói quý vị nghe, this is not to say we can handle it. I'm just saying we're trying, we're still trying, we're not quitting yet. Nói cái gì nghe không có nghĩa là mình tự khoe nói chúng tôi có thể làm được. Chúng tôi chỉ nói rằng chúng tôi đang cố gắng thôi. Chúng tôi đang thất bại nhưng vẫn cố gắng như thường, vẫn chưa bỏ cuộc nữa. And you push me too hard, I'm gonna quit. Okay, I'm telling you. Mà nếu quý vị làm quá lố, tôi sẽ bỏ cuộc á. No promise. Okay. Anyway, the point here, going back to the point, the difficult circumstances will require you to rise the occasion. Nói cái gì nghe. Nó càng khó chừng nào mình cần có cơ hội mình vươn lên mới được. Okay? Do not feel cultivation is something easy. Quý vị đừng có nghĩ this is my attitude. It's always been an attitude about my cultivation. Nói cái gì nghe. Trước giờ tôi tu hành bây giờ như vậy đó. Okay. Là càng khó chừng nào mình cần vươn lên chừng đấy. It's not about comfort, and not about taking it easy. Cái này không phải là mình tu không phải để mình thoải mái, tu không phải để mình thành công. Let me tell you what my cultivation is. Our cultivation is. I will throw tests at you. The kind of tests that make you fail. Okay? And then, but as long as you don't quit, you're making progress. Tại vì như vậy này, tôi huấn luyện quý vị như vậy, tôi cho quý vị những cái thử thách khó khăn dễ sợ, làm không được. Mà nếu như quý vị tiếp tục làm thì quý vị sẽ tiến bộ.
Làm không được, vẫn làm như thường. Làm trật, ngày sau làm trật tiếp. Cứ làm hồi, chừng nào làm cho đúng thôi. Thì như vậy sẽ tiến bộ được. And someone asked me from the last Fochi, what is my Dharma door that my master taught me? That is it. He says, go ahead and fail. But don't quit. Đó là pháp của thầy cũng dạy tôi đó. Ông nói này, kệ thất bại đi con, để đừng có bỏ cuộc nha. It makes you humble. Mình biết khiêm tốn. Because he says, you will fail you. Nói cái khác, ông thầy tôi nói mày là chỉ là thứ đồ thất bại thôi. Để không được bỏ cuộc. He says, you but a failure. You have nothing to be, you should be proud of. But as long as you don't quit, I still accept you as my disciple. And that's the only thing that I want. His respect. Tôi chỉ cần chừng đó thôi. Cần ông thầy tôi nói là mày vẫn là đệ tử của tao. Tôi không cần cái gì hết. I don't need anything else. I don't need your approval. I don't need anything else. As long as he says, I still want you as my disciple. I still consider you to be my disciple. Then I keep trying. Nói cách khác, nếu như ông thầy tôi nói là tao vẫn coi mày là học trò của tao, tôi vẫn tiếp tục như thường. Ngày nào đó ông thầy nói mày không đáng là học trò tao nữa, and then I quit. But one day when he says you don't deserve to be my disciple, that's the day when I quit. I return. I do something else better in my life. I want a bigger challenge. Lúc đó tôi kiếm một cái núi cao khác mà trèo. Okay? The mindset is that no matter how hard it is, you do not resent, you do not retaliate. Cái quan trọng như vậy, phải nhớ giùm tôi như vậy nè. Nó khó chừng nào đó, mình cứ cắn răng mình chịu đựng thôi. Mình chừng như mình điên chịu không nổi á, mình bỏ cuộc, xong mình trốn xong ngày mai mình làm lại. So you can't take it, you go take a nap, do something, and then tomorrow come back and try one more day. Okay? Quan trọng nhất, mình không có trả đũa, mình không có giận người ta. Most important thing, do not retaliate, do not harm people. Đừng có hại người ta. I implore you, the more you learn from me, the most important I ask of you is that no matter what, do not retaliate, do not harm others. Tôi yêu cầu quý vị chừng nữa thôi. Học với tôi á, là đừng có trả đũa người ta. Đừng có trả thù người ta. Okay? Đừng bao hại người ta hết. Người ta làm gì kệ người ta. You know why shouldn't we harm others? Có biết tại sao mình không cần hại người ta không? Why not? Because they're harming themselves already. You don't need to make it worse for them. Tại vì người ta đang tự hại rồi. Nếu cái tâm người ta mà tới muốn hại chúng ta đó, thì if their mindset is bent on wreaking damage, harming us, okay, they bring disasters upon themselves immediately. We do not need to make any worse for them. Họ tới muốn hại mình, cái tâm họ muốn hại mình tự động đó, là những cái hoành, những cái tai nạn nó tới với họ. They're going to be sick. They're going to have all kinds of trouble. They're going to have family problems. They're going to have health problems. They're going to have job problems. They have all kinds of problems. Not only them, but the entire family as well. It's a lot scarier than you think. Okay? And we do not need to make it any worse for them. Mình không cần làm gì hết. Cái tâm họ như vậy, họ tự hại họ rồi. Yes. It does take fun. Well, you bite your lips first. First, you want to bite. Yeah, you want to bite. You want to bite back. But then, after a while, you learn. It becomes a reflex. Because of course, you get offended. Okay. All right. Any questions? Không có dễ làm đâu, nhưng được cái gì phải nhớ như vậy. Okay. It's not exactly how my master taught me, but that's how one of the aspects of the Dharma door he gave me.
Cái đó cái pháp ông thầy tôi dạy tôi cái bữa đó, cái bữa mà cách này 16, 17 năm trước á, là không phải ông nói như vậy, nhưng đều một cái khía cạnh của cái pháp mà ông dạy tôi là cái pháp đó, là phải làm như vậy. It's about doing. Pháp là làm chứ không pháp để mà nói. Okay, any questions? It's fun because you're always improving. It's always beyond you. Nó thích thú ở chỗ này này. Tu thích thú ở chỗ này này. Tại vì bao giờ nó cũng hơn sức mình một tí hết. Bao giờ mình chưa đủ hết đó. Thành mình phải cố gắng thêm một tí nữa. Vẫn chưa đủ như thế. Bởi vì mình tiến bộ dễ sợ. That's why the improvement is fascinating. You keep on improving. As long as you don't quit, you keep on improving. Quý vị không có bỏ cuộc là tự động sẽ tiến bộ. Okay? Any questions? Number 20. They will eternally be apart from the path of evil karma. Nghiệp đạo vĩnh trừ. Meaning that the point here is that it takes point number 19 a little bit further. Cái 19 á, là mới ở ngoài thôi. Cái 20 mới là nguy hiểm. The number 20 is more dangerous than number 19. Number 19 is that that it affects your current lifetime. But number 20 says you have a lot worse down the road. A lot worse. Cái 19 nói là kiếp này mình sẽ khổ thôi. Cái 20 nói là cái mới khổ thôi, còn kiếp sau nó còn khổ hơn nhiều nữa. Kiếp sau mới đáng sợ hơn kiếp này nữa. Nghĩa là sao? Nghĩa là nhờ tu cái kinh theo giữ cái trì cái kinh này, quý vị sẽ không đọa ác thú. Means that if you maintain the sutra, you will not fall into the evil path. This is so critical when you cultivate. That's the first thing you want to do. Cái này rất quan trọng. Khi quý vị tu là việc đầu tiên quý vị muốn là tránh đọa tam đạo. Okay? You plant the seeds to avoid. You avoid planting the seeds to fall to an evil path. Thứ nhất là quý vị phải tránh trồng cái nhân để chủng tử để mà đọa. Okay? That has to happen before you have a chance to obtain liberation. Quý vị phải cần như vậy mới quý vị có cái cơ hội tốt hơn để mà đắc được giải thoát. Okay? Any questions? Ai có thắc mắc gì không? So, why does maintaining the sutra will help you, keep you apart from a path of evil karma? Basically, you maintain the sutra will enable you to plant non-outflow seeds to eliminate the three poisons. Tại vì quý vị trì cái kinh Địa Tạng này là trồng cái chủng tử vô lậu để mà trừ cái tam độc, tham sân si. You get rid of the greed, hatred, and stupidity. Okay? You realize that to be greedy for worldly things doesn't make sense. Quý vị thấy rằng, đọc cái kinh mới thấy rằng, cái kinh nó rõ lắm. Mình tham mấy cái đồ vật chất của thế giới này đó, nó không có ý nghĩa gì hết. Okay? And I wonder if I should tell you a story, but since everyone is asleep, so I'm not going to tell you any story. What story do you need? Oh.
The Buddha once was came to our world. Một cái kiếp đó Phật tới cái cõi này. His parents were very very rich Brahmins. Cha mẹ của Phật đời đó là một người giàu theo đạo Bà La Môn, rất là giàu. You could say they are billionaires, if you will, in today's money. Yes, thank you. Nếu theo cái thời buổi này thì họ là tỷ phú. Okay, they could not have any children, không có con. So they prayed. They prayed to One Yin. Since today is One Yin, so I will give credit to One Yin. Ngày hôm nay là ngày lễ làm lễ Quan Âm, là tôi lấy ơn của vậy đó, gán cái ơn này của ngài Quan Âm cho. They prayed to One Yin and they got the Buddha. Cầu Quan Âm cho Phật. Not bad. Huh? And so they rear him. At the age of 16, they sent him to school, and he went and learned all there is to be learned from the great masters. And then he went home. They picked a wife for him. Tại vì không có con, thành cái cặp vợ chồng Bà La Môn này rất là giàu có, thành mới cầu với ngài Quan Âm. Ngày nay ngày lễ Quan Âm, thì ngài Quan Âm mới cho một cái mụn con đẻ có mang thai. Thì đẻ cái Phật ra thì 16 tuổi thì Phật rất là giỏi, học rất giỏi, thì gửi đi học mấy cái giáo sư rất là nổi tiếng. Rồi xong học xong rồi đi về thì gia đình cha mẹ mới cưới vợ cho, rất là môn đăng hộ đối. Very comparable family. The lady is also a Brahmin, also a billionaire as well. Vợ của Phật cũng là từ cha mẹ của vợ của Phật là cũng là dòng Bà La Môn, mà cũng là tỷ phú luôn nữa. You know how it came about? Biết tại sao không? Because both the Buddha and his wife were finishing their lives in the Brahma world. So they were about to fall to the lower realm. So they fell to the human realm and was born into these two Brahmin families. Thành cái cặp vợ chồng trẻ này thiệt ra là họ mới sinh từ cái cõi sơ thiền tới. Ok, thành sơ thiền mà cái mạng sống sơ thiền họ hết rồi thì họ rớt đọa xuống làm người thì họ được sanh vào cái hai gia đình Bà La Môn rất là giàu có này. And you can tell the Buddha is very handsome and his wife is exquisitely beautiful. Phật thì rất là đẹp trai, mà vợ Phật là rất là đẹp gái. Phải đẹp gái không hay là cái chữ gì hả? Đẹp gái được không? Is it okay to say, I ask a Vietnamese word, is it đẹp gái or something else more refined? So they live very happy together. Họ sống rất là hạnh phúc với nhau. And it's time for the Buddha to inherit the family fortunes. And lúc mà hai vợ chồng tới vợ chồng cha mẹ đều chết rồi thì để gia tài lại cho Phật. So they left him a huge inheritance. Okay. So one day the Buddha was sitting, the young Brahmin is sitting in his living room. Ngày kia Phật ngồi in his divan. You say divan, right? It's the armless sofa. Thì ngày kia Phật đang ngồi nữa cái ghế dài đó, ghế đi văn đó. Đi văn tiếng Việt phải, đi văn là cái ghế mà không có tay phải không? Phải anh Kim Điền? Hả? Đi văn đúng không? Đúng rồi, đi văn đúng. Đi văn là tiếng Tây mà. Divan is French. So he was sitting in his divan and looking at a gold plate. Thế nên nhìn ngồi cái ghế đi văn, rồi lấy một cái dĩa bằng vàng. Okay, it's a gold plate made of gold, and it has in here his inscriptions. Cái dĩa bằng vàng như vậy
vàng nguyên chất khắc tên. He has a list of all the ancestors who says, my ancestors by this name and name, by that year, accrued so much of this wealth. Nói khác ra, cái tổ tiên tôi đời này á, làm bao nhiêu tiền, tổ tiên đời nó như này á, làm bao nhiêu tiền, thành ra nó cộng lại là cái kho tàng, cái gia tài mình ngày hôm nay là nhờ những tổ tiên nó tới. So he said, here's a list of all these ancestors who's credited with contributing to the wealth of the family. So he says, in the future, my name will be there as well. Phật nói trong tương lai, tên tôi cũng trên cái dĩ vàng này luôn nè. Okay, so I be, but then another thought crosses his mind. Lúc đó Phật cũng nhìn, sực tỉnh ra. Why? He says, strange. All these people, okay, they work so hard. They're no longer here. Only the money is here. Phật mới nói là lạ chứ. Những vị tổ tiên này đó, họ cực khổ làm ra tiền. Họ đi hết rồi. Chỉ còn tiền còn lại mà họ không đem tiền theo được. They could not bring the money with them. Think about it. How many of you have ever thought like that? Có ai nghĩ được như vậy không? Okay, very good. Okay, a Caucasian guy. It's pretty good. Can't take the money with you. And then he says, then does it make sense for me to keep this money because I can't take it with me? Thì ông nghĩ tiếp, ông nói là nếu như vậy thì tôi giữ tiền làm cái gì? Tôi đâu có đem nó đi theo với tôi được đâu. And then he says, this body is so sick, full of potato chips. Ông nghĩ thêm tiếp, nó nói cái thân tôi nó bệnh hoạn dễ sợ, nó toàn là potato chips không à. Okay. Yeah, that's why it's so sick. Think about it. Bởi vì cái thân nó mới bệnh hoạn, tại vì ăn tầm bậy không, because your diet is so bad. Okay. It doesn't make sense for me to hang on this body. I should instead of venerating this body of mine, this is why this young Brahmin is so outstanding. Cái người Bà La Môn trẻ này á, nó rất là có trí huệ. Nhìn cái thân khổ, bệnh khổ này, nó là cái thân tôi ăn cũng tôi thích ăn toàn potato không à, ăn toàn khoai môn không à, potato chips không à, thành thân tôi bệnh hoạn. Thay vì mà tôi nuông chiều cái thân của tôi á, see everyone is giggling, ai cũng tủm tỉm cười hết. Okay, so it's not potato chips, then it's full of rice, okay? or miso soup, I don't care. Thì cái thân tôi nó bình hoạn như vậy, thì tại sao tôi cứ tôn sùng nó vậy? Why do I venerate, worship my body so much? I should be worshiping the sages and the worthy ones. Thay vì mình tự tôn sùng mình lấy, tự nuông chiều mình lấy, tại sao mình không tôn sùng, kính trọng những cái người mà thánh hiền? And then he has another thought. He says, my life is so transient. It's very short, and I'm not sure that what I'm doing is so important. Rồi cái tư tưởng thứ ba, tôi nghĩ tới là Phật mới nói là cuộc đời nó ngắn ngủi dễ sợ lắm. Mình đeo đuổi toàn chuyện gì không à? I pursue fame. My family name is important. I'm taught to continue to accrue the wealth that can pass on next generation. Nghĩ rằng tôi là theo truyền thống của cha mẹ gia đình, là phải lo làm tiền, lo làm lụng để mà gia tài nó nhiều hơn, để cho cái đời sau nó thoải mái, nó sung sướng hơn nữa. But that's nonsense, because they have more than they ever need. Nó chả có lý, tại vì họ có đủ rồi, họ quá dư rồi. Làm thêm tiền làm cái gì nữa? Okay. It seems like my life is spent on pursuing things that are
seemingly not meaningful at all. Họ thấy rằng là cuộc đời mình đeo đuổi những cái chuyện mà hoàn toàn không có ý nghĩa gì lắm. I'm better off doing some kind of cultivation to bring more meaning to my life. Mình quyết định là mình nên tu hành một tí để mình cuộc đời nó có ý nghĩa hơn một tí. And so he gave it all. He went to the Buddha, to the king. Thành cái ông Bà La Môn là tới xin gặp nhà vua, asked for the king's permission to give away his fortune. Xin phép nhà vua để bố thí cái của mình. And then he turned to his wife and said, "You are entitled to half of my fortune, so I give you half of it. You do as you please. Okay, I'm gonna go and be a left home person." Ông mới quay lại ông nói với vợ, nói này Mật ơi, anh cho em một nửa cái gia tài của anh đó. Cô không hiểu những cái danh từ Mật hay danh từ thông thường của vợ chồng. Cô đừng có cười như vậy. The nun here, it has this smirk on her face. So say you shouldn't be geeking like that because this is how lay people address each other, right? They call you, like you married people, they call you honey, right? See, that's this. So the wife says, the wife, bà vợ mới nói là, no, I don't want it either. Vợ nói tôi cũng thích nó nữa. Remember, she's from the Brahma heaven. Nhớ bà vợ nó cũng từ cái sơ thiền phạm thiên tới, đâu có thèm mấy cái đồ này đâu. So he says, I don't want it. If you want to be a monk, I be a monk with you. She didn't know what a nun is. Thành ra bà mới nói là nếu như cưng á, xin đó, đừng có cười nữa, đừng có cười. And if you want to be a monk, nói nếu như mà muốn làm thầy tu á, em cũng muốn làm thầy tu luôn nữa. Okay, hai người bỏ nhau đi làm thầy tu với nhau. So they both left the home life and gave away the entire fortune. Cho cái gia đình, cho hết cái tài sản mình luôn. Okay, so that's about greed. Greed is you greedy for nonsense. Đó, nói cái gì đó, kể cái chuyện hơi dài dòng tí, cái vị thấy cái mình tham á, những cái gì mà tham á, toàn tham mấy cái đồ tầm bậy không à. Okay, chừng nào quý vị thiệt sự giàu rồi, quý vị sẽ hết tham ngay lập tức. If you're really rich, someday you become rich. I hope you will be, or you are already. Then if you're truly rich, then you no longer greedy for all these material things. Like this couple. Nếu quý vị thiệt sự mà giàu, mà không tham mấy cái đồ vật chất này nữa đâu. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, that's greed. How about anger? Giận hay sao? You see, so I will continue the same story because I'm running out of stories. I will have to continue the same story. So I saved my other stories for rainy days. Tôi phải tiếp tục kể cái chuyện này tiếp. Chứ tôi kể chuyện mới á, lần sau không có chuyện khác mà kể. Okay. So this couple left and went to the Himalayas and practiced ascetic practices. Họ lên cái núi Hy Ma Lạp Sơn, họ tu. They went to the fields and collected whatever they could glean from the fields to feed themselves. Nhớ họ là cái gia đình họ giàu có, rất là giàu có. Bây giờ bỏ hết tất cả rồi, rất là nghèo. Thành ra muốn ăn mỗi ngày phải tới mấy cái ruộng đó. Mình móc mấy cái đồ gì mà còn lại, nhưng ta trồng trọt á, mà còn ta còn mấy cái đồ đó còn lại thừa thải đó, thì ta lượm cái đó lên đem về mà ăn. So they could only clean whatever is left in the fields to feed themselves. Okay,
or collect from the wild fruits and flowers, hoặc là hái mấy cái trái cây dài ở ngoài, hoặc là mấy hoa dài để mà ăn. Think you can handle it, huh? If you coming from the city boys, city people like you. Cái vị tưởng tượng không? Cả đời họ chưa bao giờ tu hành hết, chưa bao giờ ra khỏi thành thị hết, bây giờ leo lên núi sống một cách thoải mái như vậy. Okay? And they lived like that for 20 years. Họ sống như vậy 20 năm trời. And they're so happy. Họ sướng không thể tưởng được. Okay. The reason I'm going to pause right now and ask you, those of you who have so much, okay, are you happy? Huh, Randy? Never mind. No names here. No names. Tôi hỏi cái vị, tôi ngừng lại, tôi ngừng lại, tôi hỏi cái vị, những cái người, cái vị mà giàu có đó, cái vị có hạnh phúc hay là không? Yes. Be happier by a bit more. Yeah, precisely. It's called greed, right? The fundamental question here. They asked that question that J. Paul gave him too, and he said they asked him how much is enough, and he said just a little bit more is enough. Nó có một người tỷ phú nói là hỏi là bao nhiêu mới là đủ. Ông tỷ phú trả lời nói thêm một tí nữa thì sẽ đủ. So they're so happy. And one day in the rainy season, they went down to the city to beg for salt and vinegar. Thành ra đến lúc mà mùa mưa thì Hy Mã Lạp Sơn mưa lũ, mưa thác, thành họ phải đi xuống thành thị. Họ dùng cơ hội xuống thành thị để mà xin tí muối và xin tí giấm. Okay. When you cultivate, you need salt. Cái gì tu phải cần muối. Okay. You don't necessarily need vinegar, but you need salt. Cái gì tu phải cần cái muối. Anyway, so they stayed at the royal park. Then họ gặp vợ chồng tu sĩ đó, họ ở nơi cái vườn của nhà vua đó, vườn của nhà vua. And one day, the king felt like goofing off, so he brought his retinue to the royal park for fun. Thành ngày kia, nhà vua mới lại muốn đi chơi, thành ra đem tùy tùng tới cái vườn của nhà vua đó mà chơi. And he was having a good time. He was playing around with his concubines and his officials. Họ tới đây chùa vui chơi với cung nữ với là mấy vị quan. He suddenly got a glimpse of whom? Bỗng nhiên thấy cái cặp đó. Not both of them. He only saw one person. Thấy một người thôi, biết là ai không? Of course. It takes a man to know what I'm talking about. Ông thấy để ý tới ai? Để ý một người thôi, mà không phải người đàn ông. Ông để ý cái vua này để ý có cái cô nào đẹp dễ sợ lắm. Để ý cái bà vợ tu sĩ đó. Bà rất là đẹp. He said, what a beauty. And so he told his attendants to go and inquire who's that, who are they. Thì họ sẽ sai người tới để coi thử họ là ai vậy, điều tra cho trẫm biết người nào mà đẹp như vậy. How can there be such a beautiful woman in my royal park? I didn't know about before. Bao giờ gặp người mà đẹp như vậy hết. They came back and said, oh, it's just a couple of ascetic cultivators. So the king went and talked to them. Thành ông vua mới tới lần là dò tới làm quen với họ. You see,
So he said, who is she? Thì mới hỏi cái ông hỏi Phật, cái cô đó là gì của ông? Ông Phật mới trả lời. You know what he asked? What the Buddha answered? He said, in a prior life, she was my wife. Right now, she's nothing to me. Phật trả lời sao? Phật nói, cái đời trước của tôi á, của chúng tôi á, là cô ta là vợ của tôi. Bây giờ cô ta đối với tôi là không có gì hết. Whereupon the king asked the next question. Như vậy ông vua lập tức hỏi ngay câu tiếp theo. You know what he asked? Can I have her? Ông vua lập tức hỏi, vậy tôi lấy bà được không? Would you be upset if I take her? Ông có giận nếu tôi lấy bà không? So the Buddha said, since long ago, I don't let it afflict me. Nói Phật trả lời là từ lâu rồi, tôi không không để nó phiền não. So the king immediately got the woman and went home. Thành ông vua nghe nói một cái lập tức núm cái đầu cái bà kia dẫn về cung ngay lập tức. And he went home to his royal palace, told his attendant to bathe her, put on perfume oil, and put on clothing, put on jewelry. Đem về cung một cái là sai tùy tùng, tắm rửa cho cổ, bôi hương, bôi hoa, bôi dầu, mặc áo cho đẹp, trang sức cho đẹp. Okay? And bestowed honors upon her. Rồi tăng, rồi phong làm cung phi nữa nói. Okay. And gave her a lot of stuff, cho rất là nhiều, chiều chuộng dễ sợ. And then asked to see her, xong rồi muốn gặp cổ. And declare his love for her. Xong gặp cô một cái nói, trẫm yêu em. Đại khái như vậy. I don't know the exact language he used. I don't know how kings talk back in those days. Basically, it's, I love you. Okay. And I want you to be mine. Tôi muốn sống với cô. You know what she said? He said, no, I'm not interested. Tôi cảm ơn bệ hạ. Tôi không muốn. I'm not interested in all these things you gave me. Tôi không thích cái gì, những cái gì quý vị bệ hạ cho tôi không thích, không có một tí thú vị nào cả. And the king is rather strange king. Ông vua này lạ lắm. For most ordinary men, he would force his way. Người thường á, thì người ta đã là cưỡng ép cô này rồi. Tại đẹp quá đi, rất là đẹp. But the king is a very special individual. He says, I'm going to win your heart. Okay. Ông nói là tôi sẽ chinh phục cái tâm của cô, cái tim của cô. Tôi. And so he tried and tried, cố gắng thuyết phục hoài, dùng đủ thứ mèo này, đủ thứ nọ. And she was impressed at all. Bất cứ mà ông vua thử cái gì, làm cái nọ, cái bà này, bà la môn này hoàn toàn không có động đâu. So the king was exasperated. He brought her back to the royal park. Vua giận quá, mới túm đầu cái cô nữ bà la môn đó về lại cái vườn của vua. To the monk, to the Buddha, gặp Phật. Nói là, and he said, you better explain to me.
Why is that? Why is that? I cannot win her heart. Hỏi tôi biết, nói cho biết tại sao tôi cần làm cái gì để tôi lấy được lòng cái người Bà La Môn này. Okay. And let me ask you. How can you not? What do you mean by the fact that what did you mean when I asked you earlier that you said I do not let her afflict me? What do you mean? If you really don't care for her, why is she so attached to you? Thì ông hỏi tiếp là tại sao lúc trước tôi hỏi ông đó, nói là tôi không để cái gì nó làm tôi phiền não hết đó. Thì cái thái độ ông như vậy, tại sao mà vợ ông vẫn thích ông như thế? So the Buddha said, what I meant by that is that long time ago, I let go of anger. Phật mới nói là từ lâu rồi tôi quyết định rằng là tôi xả hết cái sân hận. I no longer allow it to poison my mind. Tôi không cho phép cái lửa giận nó làm cái tâm tôi nó làm độc cái tâm của tôi. Okay. And when the king understood, ông vua nghe như vậy hiểu ngay lập tức. Okay. Clearly, this man cares for that woman, and yet he would not let it, would not get afflicted over her loss. Rõ ràng là ông này vẫn chuộng cái người vợ của mình, người đồng bạn của mình, nhưng đều nhất định không cho cơn giận nó lén vào, nó xen vào. Okay. That is cultivation, that is công phu. Đó là thực sự là công phu đó. Okay. This is an extraordinary woman. It's an extraordinary companion. Đây là một cái người đàn bà phi thường, một cái người đồng tu phi thường, đâu phải là người thường đâu. Đâu phải người thường. So the king was so impressed. Nhà vua rất là thán phục. He released the woman, thả cái người đàn bà đó, and he built a hut for both of them to cultivate in. Sai người xây một cái chòi lên để cho hai người ở trong cái vườn của vua. And he acted as their dharma protectors. Và đứng làm hộ pháp cho họ. Nguyện làm hộ pháp cho họ. Lo cho họ đó. So they stayed there for a few years, and then the woman died. Rồi ở đó một vài năm sau thì người đàn bà đó bà chết. And then after she died, the Buddha left the royal park and went back to the Himalayas. Thành ra ở đó sau khi mà đợi bà vợ mình chết rồi thì Đức Phật mới lại bỏ cái vườn đó đi về Himalaya Lạp Sơn mà tu một mình. So you see, deep down he cares for her. That's why he stuck around. Quý vị thấy không? Nó tế nhị lắm. Ông Phật mặc dầu là nói là mình không có ý nghĩa gì hết nhưng vẫn là lo cho bà vợ như thế. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? You know who those couples are? The Buddha and who else? Cái người đàn bà nó có gì biết là ai không? It's not Marilyn Monroe. Let me tell you that. Chắc chắn không phải là Marilyn Monroe. The older people know what I'm talking about. Anyone? Ai biết không? Quan Nhiên. Ok, người nói là người quán là con âm. Who else? It's the mother of Rahula, his wife. Cái đó là người vợ của Phật sau này luôn đấy. Họ từng làm vợ chồng từ lâu rồi. They've been husband and wife for many lifetimes. Okay?
Yashodhara is the mother of his wife, the Buddha, actually Shakyamuni Buddha's wife, when he was a crown prince. I don't know the Chinese word for it, but it's his wife, the Buddha's wife, before he left the home life. Okay, any questions? Okay, so it's important for you to not indulge in the three poisons. Là quý vị né cái tam độc. Okay, when you do stupid things, then you will fall to the animal realms. Quý vị làm chuyện ngu si, quý vị sẽ đọa vào cái cõi súc sinh. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Number 21, số 21. They will always arrive at their destination. Quý vị sẽ đến khứ xứ tận thông. Có nghĩa là đi tới đâu sẽ tới. Okay. Wherever you wish to go, you will get there without any problems. Quý vị muốn tới đâu sẽ tới đó mà không có vấn đề gì cả. Everything will be auspicious without obstruction. Tất cả mọi sự đều cát tường, rất may mắn, không có cái sự chướng ngại. You can roam without fear and with self-mastery. Quý vị có thể du hí, đi không có ngại, không có lo ngại gì cả. Phải tâm thần tự tại. This is from worshiping Earth Store Bodhisattva. Cái này là từ lo thờ ngài Địa Tạng Bồ Tát. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Again, you're right. Your destination is the fact that. Oh, thank you. The fact that it seems like this incense is not bad. It's the sensors. Thank you. All right. All right. Questions? All right. Slide 1468, tấm 1468. At night, the dreams will be peaceful and happy. Number 22. 23. The deceased ancestors will leave suffering behind. 24. They will receive the blessing from the past lives to aid their rebirth. Number 25. They will be praised by the sages. Number 26. They will be intelligent and have sharp faculties. Number 27. They will have magnanimous, kind, and sympathetic hearts. Number 28. They will ultimately attain Buddhahood. 22者，夜梦安乐。23者，先往离谷。24者，束缚受生。25者，诸生赞叹。26者，众名利根。27者，绕此泯心。28者，毕竟成佛。22 là về đêm nằm mộng được ăn ổn vui vẻ. 23 là tổ tiên đã mất được lìa khổ. 24 là nhờ phước đời trước mà thọ sanh. 25 là chư thánh đều khen ngợi. 26 là căn tính thông minh lanh lợi. 27 là giàu lòng từ mẫn. 28 là rốt ráo thành Phật. 22, we on slide 1471, ở tấm số 1471.
22, at night the dreams will be peaceful and happy. Ban đêm mơ mộng được an lạc. You may even dreams of making offerings to the Buddhas, bowing, reciting sutras, cultivation in general. Đêm ăn mộng được ăn vui, mà không phải ăn vui không, nhiều khi mộng cái chuyện tốt nữa, mộng chuyện tu hành, đọc kinh, niệm Phật, rồi thấy hình, thấy Phật, rồi thấy này thấy nọ. All right, good energies even abound in your dreams. Ban đêm ngủ mà mấy cái thiện lực nó vẫn còn, thiện khí nó vẫn còn như thường. Okay. Number 23, the deceased ancestors will leave suffering behind. 23 là tổ tiên đã chết rồi á thì sẽ lìa khổ. This refers to relatives in this life and also ancestors and parents of prior lives as well. Cái này nói về không phải riêng cái cha mẹ đời này, người thân quyến người này, mà tổ tiên những đời trước đã rất nhiều đời trước. Okay. Those who are deceased already will obtain relief and will leave suffering behind. Những cái người tổ tiên mà kiếp trước khổ đó, đang khổ đó, ta sẽ thoát khổ. Okay. Any questions? Yes. Does that mean I have to read Earth Store Sutra because lately I've been having always dream of dead body. All dream of what? Dead body. Dead bodies? What kind of dead bodies? Last night I dreamed my father. Dead body. Your father became a dead body? Oh, that's not a good dream. Having that dead body dream lately. Ông đang nói là dạo này gần đây chuyên môn mơ toàn mấy cái xác chết không, mấy cái tử thi không, nhất là cha phải hoàn thành cái tử thi nữa. Yeah, it's not good. It's not good. Anyone you know, or just beside your father? He's changing. Is that my brother and then my father is always somebody dying. Uh-huh. Pretty weird. So I wasn't able to sleep. Not very calm. Did you recite the sleep mantra? You know about the sleep mantra, don't you? You're supposed to recite it, especially you. Okay, you recite it, it will be, you have less problems, few problems. It's only for Buddhists. What do you expect? You must give something for ourselves. You can't give everything away. Yeah, there's a sleep mantra that will help you, give you some protection during sleeps. If you have problems sleeping, you see these nightmares or bad dreams, you need the sleep mantra. Cái này là cái vì mà người nào mà ngủ không được á, có khó khăn ngủ, mình mơ mì mà chuyện khổ sở đó, thì có một cái thần chú để mà tùng thì nó đỡ, nó gỡ cho mình cái chuyện đó. Kim, you do the sleep mantra, don't you? Oh, you're supposed to do the sleep mantra. No one told you? Oh, well, it's never late. Better late than never. Yeah. Those of you who don't really want to learn the sleep mantra, and I recommend it, especially if you cultivate, you should use the sleep mantra. Những cái người mà người nào tu luyện đó, tu hành đó, phải nên mỗi tối phải nên tụng cái chú mà chú ngủ này. Okay? If you don't know what it is, you can talk to Janice, honey. Are you still remember that mantra, honey? I have it in my email, so I can forward it. She said it, Janice sent it to me, I still have it in the email.
Yeah. Don't want to email it because if they send it to too many people, then I can't charge for it. I'm kidding. Yeah. Okay. It's just a state of mind you're in where they come harass you. Okay. You have to learn two things. Number one, you need to recite the sleep mantra to give them protection, because when you cultivate, your sleep time is when you're most more vulnerable. Cái này cho quý vị thấy là có hai cái phương diện phải biết tới là lúc mình tu hành, mình tu luyện đó, thì mình ngủ là cái lúc mà nó mình dễ bị nó làm khó làm dễ nhất. Thành ra mình phải có thủ thế. So that's why you need the sleep mantra. Okay, number one. And number two is that it seems that Jimmy doesn't believe in reciting the Buddha's name. Cái gì nó rõ ràng ông này không có tin niệm Phật. You're supposed to recite the Buddha's name when you see these things. That's what you do. Cái gì mà quý vị phải nhớ là khi mà gặp những cảnh giới như vậy, chỉ niệm Phật thôi. Okay. If you don't recite the Buddha's name, then you are at their mercy. Nếu quý vị không niệm Phật, quý vị nó tới nó phá ráng mà chịu. You have all these tools, you have to use them. Có những cái dụng cụ này quý vị phải xài, không xài ráng mà chịu. Yes, Ruchi. 有问题。那如果说我们睡觉之前念阿弥陀佛的时候，念就睡着了，这样子是不是对佛不够尊敬？不是的，没有什么问题的，是正常的。我经常半夜醒来，我也念没问题你醒的时候你就去念下去，好不好？没有什么问题。Câu hỏi问得好，hỏi là câu hỏi rất là tốt, là buổi tối trước khi ngủ niệm Phật hoài tới bụng như tới ngủ được. Okay, that's very good. Okay, first of all, if you're able to recite the Buddha's name until you fall asleep, that's very very good. Okay, 如果你是可以念佛到你睡觉的时候，那是很好的，功夫不做，就是怕我们不够尊敬。对，我知道，对，不是没有什么问题的。Tôi khen là nếu như biết niệm Phật tới lúc mình ngủ gục luôn là chuyện rất là tốt, một cái chuyện nó rất tự nhiên. Okay. It's very natural for you. You can recite the Buddha's name until you fall asleep. That's very good. Instead of sitting there and think about, false think, reciting Buddha's name is a lot more useful. Thay vì ngồi đó mà vọng tưởng thôi, thì mình niệm Phật nó tốt hơn. Or you recite a mantra. Mà lại không được. Có những hôm con ngồi mà 2 giờ khuya thì con niệm Phật ngồi đến 3 giờ sáng luôn. Cũng không ngủ, mà cuối cùng con phải không niệm Phật nữa thì nằm yên một lúc, giống như mình nghĩ một cái gì đến một cái mà muốn mình làm cái gì mà để cho giống như nào để mình ngủ thì mới có hôm nằm đến 5 giờ ngủ. Tức là cứ nằm mà cứ làm cái gì đó đừng có niệm Phật thì cuối cùng 5 giờ sáng sẽ ngủ được. Nếu mà không, con nói là cứ như hôm mà có những cái gì ngủ mà 12 giờ không ngủ được, con niệm Phật thì con ngồi đến 3 tiếng sau, đến 3 giờ sáng niệm, cứ cả niệm thì nó mới tỉnh. Ok. Còn nếu không niệm là sao? 5 giờ sáng ngủ được. Con thường là 5 giờ sáng ngủ 7 giờ. Ok. Không 3 giờ sáng ngủ thì đến 5 giờ phải dậy. Ok. Con sao nhưng mà con càng niệm Phật thì
She says she has a different problem. She says that there are nights when she cannot fall asleep at midnight. And so she would recite the Buddha's name. And the more she recited, the more awake she became. She could recite until 3 in the morning. I wish I could do it like her. I don't know why she would see that as a problem. Tôi thắc mắc nếu mà tôi làm được như bác thì tôi đỡ khổ quá trời. Tôi là không muốn ngủ, mà niệm Phật nó vẫn ngủ như thường. I suppose most people, most of us who do not want to sleep, and reciting the Buddha's name doesn't help. She has the exact problem, exact opposite. I would die for that. I would kill for that. Okay, for that skill. Tôi sẵn sàng trả giá rất là đắt, nhưng mà tôi chỉ cần niệm Phật mà không cần ngủ nữa, không buồn ngủ nữa là tôi mừng dễ sợ lắm. Nó còn than cái gì nữa. So I have no sympathy for her. Sorry. This is why I draw a line. Okay. Tôi là cái này tới hết sức của tôi rồi. Okay. Nếu mà bác mà niệm Phật không buồn ngủ là tôi là giống như đang ăn giấm vậy đó. Tôi rất khó chịu. And she says, I feel bad about it because I feel I need to sleep. I really have no sympathy for this woman whatsoever. I don't want to help her. Okay. You'll eventually go to sleep no matter what. Tôi hoàn toàn không có một cái thiện cảm gì với bác hết đó. Vấn đề bác này tôi không có thiện cảm gì hết. Ok. Tôi muốn nói chuyện này. The things will afflict me. Okay. Có những cái chuyện mà làm tôi phiền não. I don't see any problem. Tôi không có vấn đề gì hết. The problem is with my affliction, not with her. Tôi chỉ phiền não với tôi thôi, chứ còn không phiền não cái phán của vấn đề gì hết. What makes you think you have to sleep? Tại sao mà bác nghĩ là bác cần ngủ? Già rồi sao mà tham ngủ vậy? Già còn cái thói vẫn cái thói tham ngủ. You see, you're an old woman. Why are you still greedy for sleep? I thought old women are supposed to be wiser and say, I don't need to sleep anymore. Tưởng mấy người lớn tuổi ta có trí huệ, ta tu lâu như bác, ta mở trí huệ, nó tôi già tôi không cần ngủ. Như nó. Cái đằng này già khủ rồi vẫn đòi ngủ như thế, kỳ cục. Where is your wisdom? Trí huệ ở đâu rồi? I say, well, I'm upset. Hả? Tại sao mình phải cần ngủ? Who says we need to sleep? Ai nói mình cần ngủ? Bác nói tôi nghe. Bạch thầy, con bác sĩ nói con không ngủ. Tại vì con một ngày một đêm chỉ ngủ chừng 2-3 tiếng nên bác sĩ nói như vậy là thiếu ngủ, nhưng mà khi con thành vấn đề là đòi ngủ hay không đòi ngủ, nhưng mà con chỉ cái thầy I'm not feeling good. Ngày hôm nay tôi cảm thấy không có khỏe nữa. Tâm không được an. She says her doctor, she sleeps 2 hours a night. So she saw her doctor and says, you don't sleep enough. I'm worried about you. Now she's worried about sleeping. Nói cho bác nghe này. Này bà Sáu, dốt vừa. I said, don't be that stupid. See, I need to let out my affliction somehow. Tôi phải phiền não, tôi phải lộ ra cách nào, chứ tôi cái phiền não tôi không bị tôi giấu ở trong hết. I don't disguise my affliction, okay? Dốt vừa. I said, don't be so stupid. Thấy không? Chửi 2 lần hay không? Thấy cách thoải mái sao này. Nè, một đêm mình chỉ cần ngủ dưới 2 tiếng thôi. If you cultivate, you only need 2 hours of sleep a night. That's all. Less than 2 hours. Không cần 2 tiếng. 2 tiếng thôi. 2 tiếng. Bác sĩ không biết vậy. The doctor is an idiot. I hope it's not any doctor you go to.
Hy vọng không phải là người bác sĩ mà quý vị quen. Okay. Oh my God, I'm going to be in trouble with a lot of doctors now. Bây giờ tôi mới chửi một nhóm bác sĩ nữa. You only need 2 hours of sleep, that's all you do. Một đêm quý vị chỉ ngủ 2 tiếng. 2 tiếng là đủ rồi. Tốt hơn, nhiều hơn cũng được. Ít hơn thì không tốt. If you sleep less than 2 hours, it's not good. But you sleep more than 2 hours, it depends. Okay? And we put it down on the record so that now the doctors know what the Buddhist, the Buddhist secret. 2 hours. Một đêm chừng 2 tiếng thôi. I know Thomas is going crazy. He says, my doctor tells me I need 4, 5, 6, 7 hours. Baloney. That's a lot of bunk. 2 hours is all you need. That's why I can bring these girls and children to San Jose, put it on a steel table and steel chair, and in a basement where it's freezing cold. Okay, they get about 2 hours of sleep. I don't complain. Quý vị biết không? Tôi dẫn mấy người đi San Jose chơi mà họ tới họ ngủ được 2 đêm, họ ngủ được cái bàn sắt rồi ghế sắt này nọ, ngủ được 2 tiếng đồng hồ tôi không có than phiền. Ngủ ít hơn 2 tiếng tôi mới than phiền. Ok, đừng có sợ vậy đó. I chơi thôi, đâu có sợ gì. I'm really afflicted. How can you recite the Buddhist name and fall asleep? I had to figure that one out. Tôi thắc mắc sao mà niệm Phật, tôi niệm Phật đã 10 mấy năm trời rồi mà sao tôi niệm Phật tôi vẫn ngủ như thường, mà bác niệm Phật bác không ngủ, vô lý dễ sợ. Phải thôi. Bác là chú Đại Bi, nó phải niệm Phật được. Cái đó là niệm Phật của tôi. I say this is not fair because she specializes in the Tabe Cho, the Great Compassion Mantra. Okay? Okay. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? Cái ngủ để nó tự nhiên, đừng cần. Mấy bác sĩ họ không hiểu. See, the doctors don't know. When we cultivate, we are a different mode. Khi quý vị tu á, mình cái trạng thái mình nó khác. Chẳng hạn như see like people like Christy who goes out there and fight for money and fame and profit. She needs more sleep. For us cultivators, we don't. Những cái người mà ra sức mà tranh đấu với danh lợi đó, okay? Thì cái việc cần ngủ nhiều hơn. Còn như những người mà tu đó, người ta rất ít cần ngủ. Okay? Chuyện rất là thông thường. And so when you let it be natural, cái cơ thể mình nó tự động nó sẽ ngủ. Thông thường nó ngủ lúc nó cần nó sẽ ngủ. Mình không cần gì phải lo hết. Mấy người bác sĩ ta biết, ta không hiểu cái chuyện đó. Ok, nhất là bác ở ngài chuyên môn niệm Phật, niệm chú không mà sợ gì nữa. Kệ, ngủ lúc nào ngủ, không ngủ cũng không sao hết đó. Chả ăn nhầm vậy đó, mình không cần ngủ luôn nữa. Ok, chẳng hạn như người tu hành đầu đà đó, người ta đâu có ngủ đâu. Mục tiêu họ là họ không muốn ngủ. Họ không tìm cái ngủ. Mình tìm cái ngủ. So for example, I give an example. The ascetic practices, those who practice those, they do not seek to fall asleep. They fall asleep naturally. It's not a goal for them to fall asleep. They just cultivate until they fall asleep. And then they wake up and they continue to cultivate. Họ cứ tu, họ mệt, hết sức rồi thì họ ngủ. Họ ngủ xong rồi tỉnh lại để tu tiếp. Chứ không phải họ tu để nó tới 11 giờ rồi. Bác sĩ nói tôi phải ngủ 7 tiếng đó nha. They're not like you. He says, it's 11 o'clock already. I better go to sleep because my doctor tells me that I need 7 hours tonight. Okay. You don't have to be like that. Quý vị, cái tâm quý vị mà càng thanh tịnh chừng nào, càng ít cần ngủ chừng đấy. The calmer your mind is, the less sleep you require.
Okay? In fact, the more you sleep, the more your mind becomes, the more your mind regresses. Cái việc càng ngủ mà nó quá trớn á, thì cái tâm mình nó bị dao động. Okay, anything else? It seems like every week I have to offend someone. It's really not a good thing at all. Cứ nghĩ mỗi tuần mình cứ xúc phạm một nhóm mới, thành ra một nhóm khác, thành ra chuyện này chuyện không tốt. Yes. Well, you could be more like Lord Saul. He always used to say, "Is there anyone in the audience that I have not offended?" Well, they can always retaliate. Okay, any questions? Number 24. They will receive the blessing from the past lives to aid their rebirth. 24. Là túc phước thọ sinh. Có nghĩa là dùng cái phước của những cái kiếp trước đó để giúp cho họ đắc được cái vãng sanh. Okay. Meaning that these good roots and blessings from prior lives can be used this lifetime. And therefore, it's important to do good and plan your blessings because it doesn't go away. Okay, do not worry about wasting your resources to plant blessings this lifetime. Nghĩa là kiếp trước á, những cái thiện căn của kiếp trước á, nó có cơ hội nó thành thục kiếp này để giúp chúng ta đắc được vãng sanh. Remember the point here is there are two things. Number one, okay, do not be afraid to plant blessings. Thứ nhất là quý vị đừng có do dự trồng phước. Cái rất là quan trọng. Có cơ hội trồng phước. If you have the chance to plant blessings. It never goes to waste. I can assure you of that. Các quý vị nghe, quý vị mà cái tâm quý vị mà chuyên trồng phước như vậy, không bao giờ phí cái sức của mình hết, phí cái công nhọc của mình hết. Okay? What for? Trồng để làm cái gì? This is what this number 4 is trying to tell us. Cái số 24 này nói cho quý vị thấy đó. One of the best use of your prior life blessings. Một cái mà công dụng tốt nhất cho những cái thiện căn đời trước mà quý vị có thể xài được là để mà đắc được vãng sanh is to help you obtain rebirth. Okay? So I hope you plan more of these non-outflow blessings and virtues. Nên quý vị hy vọng quý vị sẽ tiếp tục trồng những cái thiện căn mà nó vô lậu. Okay? So that you have more and more of these you can use for your own rebirth down the road. Nên quý vị trồng như vậy để mà trong tương lai càng có nhiều phước hơn để mà đắc được vãng sanh. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? The Bodhisattvas, yes, Thomas. Question about the sleep. Yeah. I guess ideally you should just... I don't think your microphone is on. I think it's on. A little bit closer then. Okay. Ideally, is it that you, from what you're saying, you should cut. You said you should kind of just practice until you fall asleep, and then you'll just wake up, and then you just keep cultivating. Yeah. But what about using an alarm clock, or do you just kind of ideally you just fall asleep and then you wake up?
What for? I mean, like if I don't set my alarm, then I could sleep a lot longer than I do. Uh-huh. So I definitely. What's wrong with that? I'm just wondering about, like, one person had told me that the best way to sleep is just like when you're really tired, you just lay down and then set the intention to, as soon as you become conscious, just get up and not use an alarm clock. Mm-hmm. Does it work for you? Well, I would just sleep a lot more if I did that. I think. Can you tend to get up on the specified time? I haven't been able to do that, to set a time for myself, no, without a clock, no. Okay. Some people are not able to do that. Most people are not able to do that. However, there's a samadhi where you say, I enter this samadhi. When comes 7:03 a.m. sharp, I need to get out. And at 7:03, you exit samadhi. You cannot do that in sleep. Okay? This is why meditating is much better than sleeping. You don't lose control. And when you sleep, you lose control. You're very vulnerable. They attack you. That's why you need a sleep mantra. Okay? So the answer to your question is up to you. Definitely, if you feel that the use of timer is going to help you manage your time schedule better, fine, use it. But it's in the interest of organization, interest of commitment. Okay, of time, maybe you have to go to work, I have to do something. That's fine. But in terms of cultivation, it's not that important. The time, the alarm is not that important. Okay, you may not even be able to hear the alarm going off. Okay. Hỏi là ngủ là nên bỏ cái máy đồng hồ náo để mà mình dậy đúng giờ này nọ, không thôi mình ngủ nhiều quá hay ngủ ít quá, thì tôi nói cái đó không cần thiết lắm. Mình cái vì nếu như mà có cái cần việc làm, cần làm gì đó, có cần cái thì giờ theo cái chương trình nào đó cần thì để cái máy đồng hồ náo để mà dậy cho đúng thì nó không sao hết. Còn ngược lại khi mà tu thì không có quan trọng lắm. Không cần phải theo cái giờ gì hết. Tại vì cơ thể mình tự động nó theo cái sự biến chuyển của nó. Lúc mà quý vị tu không cần phải lo ngủ nó tự nhiên. When you cultivate, you will sleep naturally when you need to. Quý vị lúc mà tu luyện á, mình sẽ ngủ lúc mình cần, không cần phải lo đó. Okay? You don't need to worry about your sleep. Okay, a lot of things that the worldly knowledge about sleep is erroneous. Mấy cái hiểu biết về cái ngủ của thế gian pháp á, họ có nhiều cái sai lầm đó. Mà besides they don't apply to cultivators. Đều những cái pháp đó nó không có áp dụng cho những người tu luyện. Cái nhóm người tu luyện là một cái giới người khác. The cultivators are a different group altogether. Okay. They're beyond the comprehension of the medical profession. Họ ở ngoài cái sự hiểu biết của cái y học. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Oh, how relaxing. No one has any questions today. I feel like I can doze off and no one will even notice. Ngày hôm nay ai cũng không hỏi gì nhiều, nên tôi có vẻ thoải mái mà tà mà ngủ gật không ai để ý luôn nữa. Okay, I'm on slide 1472. Tôi ở trong cái số 1472. Bodhisattvas have 4 dharmas that cause them not to lose their good roots. Bồ Tát có 4 cái pháp
mà giúp cho họ không làm mất cái thiện căn của họ. Remember, the Bodhisattvas are special groups of people. Nhớ, Bồ Tát là một cái nhóm người rất đặc biệt. They have a lot of good roots. Họ rất là nhiều thiện căn. More than you think. Nhiều hơn cái vị tưởng tượng được. Not only do they have a lot of good roots, không phải là không những họ có rất nhiều thiện căn. Okay. They have dharmas that cause them not to suffer loss of these good roots. Họ có những cái pháp mà họ dùng để họ không bị mất những cái thiện căn nữa. Người Bồ Tát chuyên môn tạo ra phước và không để phước mất. So they have a lot of these bodhisattvas specialize in creating blessings. And at the same time, they also have dharmas that allow them not to lose these good roots. Họ chuyên môn tạo phước và họ có cái pháp để không làm mất những cái phước nữa. What are those for? Number one, the others' flaws, they don't regard them as flaws. Cái phước đầu tiên hết á, cái pháp đầu tiên hết á, mình nhìn thấy người ta có lỗi, mình không thấy là cái lỗi. Okay, any questions about this? Ai có thắc mắc về cái chuyện này không? Người ta có lỗi rõ ràng đó, không thấy là cái lỗi. Any questions? Ai thắc mắc gì cái phần này không? Can you do it? Yes, I can. Just say yes, I can, like in the refuse thing. Can you do it? No, you can't. Như trong cái tam quy y với ngũ giới vậy đó. Quý nay vậy quý vị có làm được không? Dạ thưa thầy không. Let's face it, let's be honest. Can you do it? Of course not. Làm sao mà làm được? Huh? I'm asking you, especially when your children are wrong. Can you look beyond the flaws? Chàng như con cái mình nó sai đó, nó rõ ràng nó sai đó, mình có tha thứ nó được không? Mình nói để cho nó làm sai, tao cho mày làm sai được không? Can you say I know you're wrong but I allow you to be wrong, I allow you to do wrong? Can you do that? Yes. With my children, sure. Well, you're scared of them. It doesn't matter. You're just the exception. You frighten your children and you depend on them. I'm talking about normal parents. You know the children you depend on. They depend on you. And you know they're wrong. They're so wrong. Can you allow them to be wrong? Yes? Vậy tôi dịch ra tiếng Việt. Cái này là ông nói là đương nhiên tôi làm được. Tôi nói là như trường hợp mà con cái mình nó rõ ràng nó sai, rằng nó rất là sai, nó sai lầm không thể tưởng được. Mình có thể cho phép nó sai được không? Tôi nói là tao biết mày sai nhưng tao cho mày sai, chấp nhận cái sai của mình. Ông da trắng nói là được, đương nhiên làm được. Tôi nói là ông không kể, tại vì ông sợ con ông á. Ông phải cần tụi nó. Thành ra ông không dám nói cái gì hết. Có trường hợp thường đó, người cha mẹ là con cái mình nó trông cậy mình đó, nó nương tựa mình đó, mà nó sai, nó hoàn toàn nó sai. Mình có thể nói là không sao, mình chấp nhận nó không? Yes. Mô Phật, thưa thầy, nếu mà mình thấy nó sai rồi thì mà mình không chỉ nó, như vậy là mình hại nó thưa thầy. Tại vì mình không chỉ cho nó làm sao? Somebody says, I disagree with you. How can you see someone as your children being wrong and you're not saying anything? Aren't you harming your children? How else are you going to get rid of them?
Tôi trả lời là nếu như không làm như vậy, chừng nào nó mới rời nhà mình bây giờ? They take you for granted. Các biết không? Nó ở nhà y là nó lợi dụng mình. Đâu có được. Cannot allow that to happen. Texas has a serious look. I never thought of it before. Huh? What do you think? Cái gì nghĩ sao? Kim, what do you think? Nó sai đó. Mình thấy nó sai. Là sao bây giờ? Bạch thầy, như ý của Nam vừa nói là mình biết người ta nó con cái sai mình phải chỉ cho con, cái biết thì nó sẽ không mình không chỉ là mình hại nó, nhưng bây giờ con lại hỏi Nam là chỉ bằng cách nào? Dạ thưa con, theo con chỉ cái sự thay vì như hôm qua gia đình con có con gái lớn nên máng đồ lên cho phơi khô. Okay, it says, the one person says, okay, so I agree, you should tell your parent, your children, but how do you plan to tell your children? Lan's reply is that, if I give you a specific example, very good, this woman is getting smart. If you talk generalities, there's nothing to talk about. Okay, it's hypothetical. You better point out to me, this is what happened, this is how I reacted to it. That's how you learn. You cannot say, yeah, suppose in general, in principle, I should be doing this and something happened. It's too many variations. I'm not that smart. So you have to be specific. So for example, yesterday, they were drying something out in the open, and she refused to remove, the daughter refused to remove the dried up stuff so to make room for the new stuff. If you don't tell her, when is she going to learn? And if it's small things like that, she's not willing to accept it. How is she going to learn the big things? Aren't you glad you're not a mother? I am. Okay. Phản ứng tôi là tôi rất là tôi là sung sướng, là tôi không phải chưa làm người mẹ hết. Yes, anyone? What to do? Như làm sao bây giờ? There's no Vietnamese here. Danny, what happened to my Vietnamese? Huh? What to do? Yeah, what to do? What does this mean? How can you say, look at your children being wrong, you say, no, yeah. Well, in a case like that, you just do it yourself. Huh? You do it yourself and let them see you doing it. Mình tự làm đấy. See, he's a pretty wise man. That's what you learn to do when people reject you. You do it yourself. Mình tự làm đấy. And she said, okay, I can do it. I can do it too. But then my daughter will never learn. What do you have to say, huh, white man? Yeah, but she will learn if she sees you doing it enough. If she sees you doing it often enough, she will learn. She will eventually learn. She'll start feeling guilty that you're doing it when she should be doing it. She will learn. She will learn. It's happened in my house. Nói là trong tương lai mà cô đã tự động cô sẽ biết.
Hopefully. You see the beautiful thing here? You see how East and West are together? Quý vị thấy Đông với Tây, Tây với Đông gặp lại với nhau ở giữa, cái hay vậy sao không? This is so beautiful. Yes, Randy. You don't think so? Now we have a dissenter, a dissident. Now we have a Libyan rebel. The way they learn, anybody learns, they have to take a loss. Something has to happen to that person, like what you're saying for laundry, and it doesn't come out the way she wants it or something. That person that you want to learn, you can show them. Sometimes they will, They don't always learn by demonstration or doing it, because I've had lots of instances where people think that they revert back to their old bad habits. Okay. Ông này ông nói hay lắm, ông nói là muốn học á, là phải trả một cái bài học, trả một cái giá nào học mới được, đâu phải học khơi khơi vậy được. Okay, I buy that. Okay, it makes sense. Okay, now we have a middle of the way here, the middle road here. I wouldn't call it Buddhism yet, but I call middle road. Middle way. I wouldn't call it middle way yet. I call it middle road. You see, because I'm careful about Randy's formulation. I can't trust these Hong Kong people. I mean, mainland people. I'm kidding, of course. Yeah. I'm not racist at all. Never mind. That's not lie here. Okay, so ông ấy nói là trung dung ở giữa đường. Ông nói là nhiều khi mình muốn học bài học phải trả cái giá học mới được. Here's what I'm pointing out to you. Where let me take care of the East meets West first because it sounds good. Okay, East meets West. Okay, here's what happened. I propose to you, the West is right, the East is also right. Tây cũng đúng, Đông cũng đúng. Okay, Caucasians have their own wisdom. Người da trắng có cái huệ của họ, người da vàng có huệ của họ. Mình hợp lại với nhau, có cái huệ nó đặc biệt và có huệ Phật giáo. So you combine them, it becomes Buddhist wisdom. Okay, what is it? Kim Điện nhắm ngủ gật, ông này ông nói ba hỏi chết chè không có gì quan trọng hết. See, Kim Điện has been writing, taking down notes. And now you can tell that she's not buying any of this. None. Biết là cô chê cái pháp này, mình nghĩ mình cứ tưởng ngồi đây mình cứ tưởng pháp mình cao siêu. You see, I thought my Dharma is so superior, and that's why she's been going like this the whole hour and a half now, almost 2 hours now. Now she's the arm is tired. Okay, yeah, it's a good excuse. I forgive you. But you see, I'm trying to be like a bodhisattva. I see no wrong. Okay. Tôi bắt chước như Bồ Tát, tôi không thấy gì sai hết, tôi chỉ chọc cổ thôi chứ tôi không thấy gì sai hết. Okay, that's East meets West. I propose to you. They will learn when they want to. Not before, not after. When they really want to, they learn. Tôi đề nghị như vậy này, quý vị dạy con đó, quý vị sai lầm, cái quan niệm sai lầm, quý vị có sai lầm. When you teach children, you all make the same mistake. Quý vị dạy con, quý vị chưa muốn làm cái lỗi lầm này. Quý vị muốn nó học ngay lập tức à. See, they said, when I'm teaching you, I want you to get it right now, okay? But he says, I'm not going to get it right now. I don't want to get it right now. What are you going to do about it? This is what children do to you. Con nít nó chưa muốn làm như vậy. Mình dạy nó, phải anh Kim? Tao nói cho mày nghe này, cái này quan trọng dễ sợ. Nó làm gì? Không muốn nghe. They get it, but they refuse to get it. You see what I mean? Nó hiểu, nó giả bộ nó không hiểu. Tầm mình điên tiết chơi rồi. Anyone had that experience before? Nó biết, sao nó không biết? Don't tell me your children are stupid. They're not. I can assure you of that. Your children are not stupid. They can get it. Con mình nó không có ngu như mình tưởng đâu. Mình khờ, mình tưởng nó ngu chứ nó đâu có ngu đâu. See, we think they're stupid. They're not. They know they're not stupid. You buy that, Randy?
East meets West. Yeah, no, when you teach somebody, it's not one way. Every situation is different. You have to look at the person and what, I always find that's true. You can't teach what Tex is saying works sometimes. What she says works That's right. sometimes. That's right. There's no one thing that's going to work all the time. Right. Sometimes it's a combination. Sometimes it's a timing. Sometimes Right. you have to wait. Right. Sometimes it won't be done in this lifetime. I know that. Right. There's no way. It's impossible. It's going to be somewhere in the future. Right. So it's That's the way it is. That's the way it is. They get it. It doesn't matter how they show it. It doesn't matter. You tell them what you want to tell them. Whether they say, I get it, I got it, I don't get it, doesn't matter. You just tell them and you let go. That's how you teach them. I have people work for me. Get it? 20 years, I try to teach them something, and they will never do it. That's fine. I just give them a list of 10 things why the way I do it, why it's much better than theirs, and they agree. But as soon as I turn my back, they do it back the same way. That's right. And That's I right. used to see the afflictions come inside of me. That's right. They were right there. That's right. I would reach into What do you call that? the heart. Randy, what do you call that? Affliction, big time. You pay back your debts. Yeah, and it was like that happened the last week. I thought about Randy, do not think that your employee is stupid. Okay? They do it on purpose to afflict you. The people that I owe, the creditors, I told you this to John. I said, when they get you afflicted, they do it so perfectly, so seamless, it's like so smooth. They don't even think about it beating you up, and they just Yeah. like, oh yeah, it's nothing. And then you're like dying inside, and then, he said, that's true. Yeah. That's the whole same thing goes for children. They do it on purpose. They get it, but they pretend, they purposely do things to afflict you. And this is what the Bodhisattva says. I'm not falling for this, okay, guys? Bodhisattvas are so smart. They said, I've seen it all, okay? I've used it myself against the Buddha. Okay? Now I got it. I'm not falling for this. Okay? You can say all you want. I'm going to tell you what I want to tell you, and I'm done. Hiểu chưa? Thành bởi vậy Bồ Tát nó khác mình chỗ đó đó. Bồ Tát đó, họ khôn lắm. Họ biết hết tất cả những cái mánh của mình rồi. Mình con nít dạy nó hiểu. Mà nó cứ làm bộ nó không hiểu. Nó hành động nó hoàn toàn rõ ràng nó không hiểu. Mà chắc chắn mình biết nó hiểu rồi đó. Mà nhất định nó làm ngược lại. Tại sao như vậy? Mình nợ nó tới nó làm phiền mình chứ. Mình phải trả nợ đó. Cái đòi nó không được đâu. Phải nói phải đừng có làm tôi phiền não, tội tôi. Giỡn thôi. Mình cha mẹ mới bị phiền não. Không bị phiền não đâu phải là cha mẹ được. Your parents, you're supposed to get afflicted. There's no two ways about it. You bring them to the world, they're going to afflict you. Okay? Để nó ra, nó tới nó hành cho ráng mà chịu. Đừng có nói là tao bị tao thương mày. I'm not buying to any song and dances. I love my children. I'm afraid they're going to get hurt. I want the best thing to happen to them. Forget it. Tôi không tin mấy chuyện mới nói là tôi con lo dạy cho con tôi, lo cho con tôi thành thân thành người. Xin lỗi quý vị đó. Okay. I see your genes. Tôi thấy cái khả năng quý vị. Cái chủng tử quý vị không phải là dở đâu. Your seeds are not bad. I know your children get it too. If you get what I'm telling you, then your children also can get what I'm telling you as well. Tôi nói cái vị hiểu được thì con cái vị nghe cũng hiểu được nữa. Đừng có tưởng nó không hiểu đâu. Để nó cố ý nó làm mình phiền não thôi. They do it on purpose. That's all they do. You have to live with it. Ráng mà chịu thôi. Okay? Bởi vậy, người Bồ Tát hiểu như vậy. This is what happens. You see, this is why it comes to number one, my friends. Hai cái vị nghe. Okay? Ngày hôm nay thầy vui tính. Thầy phải nói cái vị nghe. Chia sẻ cái điều này. Okay? Cái điều này, cái pháp đầu tiên người Bồ Tát phải hành. This is the very first dharma that the Bodhisattva needs to practice to preserve the blessings. Pháp đầu tiên và để bảo vệ cái tài sản của mình. This is how to protect their wealth. Okay? They said, I give you my best. I don't care what you do with it. Tôi giúp quý vị thôi. Quý vị muốn làm gì làm kệ quý vị. Tôi nói vậy thôi. Các quý vị muốn làm gì chuyện quý vị phải chuyện của tôi. I explain to you.
We'll do whatever you want with it. None of my problem. Okay? So what is meant by this is that other deficiencies not regarded as flaw, meaning that their flaws do not afflict you. It doesn't mean that they have no flaws. Carol said, oh my God, why did he say so in the first place? Then I have nothing to explain to you. Okay? If the Buddha says, do not look at the flaws as flaws, okay, it's because he forces me to explain it to you. And it makes these Alec people who look at this and say, I know what the Buddha means. Forget it. No, they don't. You don't know what it means until you practice it. Phật Pháp mình hay dễ sợ lắm. Giảng á, cái kinh là đọc như vậy thôi, chứ còn phải có người giảng chứ quý vị nghe. Những cái người mà bao hoa chết chòe nó cái dễ mà cái gì đâu, người ta lỗi mình coi như lỗi. Điên cái đâu. Lỗi sao không coi là lỗi được, vừa phải thôi chứ. Rõ ràng nó sai, sao coi nó không sai được. Vì thấy cái mâu thuẫn ngay lập tức, sao mà tin được, đúng không? Vừa phải thôi nhé. See, you see the conflict immediately. How can you see someone being wrong as not wrong? Hello nè. Làm sao mà thấy người ta sai mà nói không sai được? Nó là chuyện vô duyên lãng xẹt. Cái này cái ý nghĩa này đó. Mình thấy người ta sai, nhưng không để cái sai của nó làm phiền não mình. Cái pháp là như vậy. Chứ đâu phải mình mù đâu. It's not like we blind or become stupid. Okay? All right, time is up. We need to end it here. And you have to come back next week for the rest of the story. San Jose. Oh yeah, next week San Jose, we continue with the story. So you have to go to San Jose. Bữa nay thầy đùa cái gì quá. Nói là hết giờ rồi, mình tiếp tục tuần sau. Tuần sau có người nhắc là tuần sau là đi San Jose. Tôi nói vậy tới San Jose tôi giảng tiếp cho. Yeah. No, we only go Saturday because Randy insists that we go on Saturday and then we come back Sunday. So, yeah, because he has to fix the leak, he says. Her Liang is like a slave driver. You don't know her by now. When she asks you something, you better do it before. She's not letting go. when she bites you, Randy is learning that by now. She scares me. You ask me. I know she listens in. Yes, she's listening. Yeah, she checks on who I'm bad mouthing this weekend. Mình cứ chỉ tới hoài bà ngồi bà lo, bữa nay tuần này ông chửi ai nữa. Chửi quá có người bữa nào có người nó giận tới nó bắn mình cũng phiền lắm. So if you keep on pissing people off, someday it's going to walk in here and ping, the hell with you. I'm doing this for the sake of humanity. That person says, not me. I'm just doing for myself. Okay, any final question? Ai thắc mắc gì không? Does it make sense now? You understand it now? Yes. Don't let others' flaws affect you. Thằng con nó sai, kệ nó. Mình nói nó nghe, kệ nó. So, don't insist on he doing the way you want. That you're wrong. That is you wrong. Nếu mình ép con nó theo cái ý của mình, làm cái ý của mình là mình sai, chứ không phải nó sai. If you force them, it's your fault, not his. Không được ép nó. Nói nó làm rắn mà chịu, cắn răng mà chịu. Sao mày hành tao quá. That's all you can do. Yes. Bodhisattva's dharmas, they work for us too. Yes. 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 It originates from them having to work with us. We're so hard. Remember, we are so bad that they have to come up with the best to deal with us. Thành ra ông này ông nói là cái pháp Bồ Tát là cái pháp của chúng ta. Nó đúng đương nhiên là tại vì Bồ Tát chuyên môn đi làm việc với những người mà tệ nhất. Thành phải có những cái pháp mà chuyên môn để đối chọi với những người mà tệ nhất á. Chứ người tốt đâu cần pháp gì đâu. If you're good people,
it's not a whole lot of work to do. Nếu cái gì mà tốt quá, không cần gì phải làm hết đó. Okay? Kim still refuses to take notes. Cô Kim là cô đình công bãi trẻ trên đình công là không nhất định không biên nữa. Ngồi cười khà thôi. She's not taking any notes. Yeah. No. There's nothing special about this. I was so proud of this, and yet she said, "I see again. I don't see it as a flaw at all." Nói gì nói, cô vẫn cứ dửng dưng, cô không thèm biên chữ với mình nói đều không sao, thầy không bị cô khích đâu, thì coi cô không có lỗi gì hết. No lunch for her tomorrow. Okay, we stop here today. Okay, thôi mình ngừng lại ở đây nha. 1472. Oh no. Why are you still limping around? It has been 4 years. How much longer do I have to wait? Until legs are gone. My goodness. But again, I see no flaw. Đứng dậy đứng cà thọt. Mình đau xót ruột. Trời ơi, 4 năm trời chừng nào nó hết cà thọt đây. Để may thầy không thấy lỗi gì hết. May these merits and virtues adorn the Buddha's Spirit Land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding a threefold path below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind, and when its retribution body is done, be all born in land of utmost bliss.